lên rào. Khói nè. Bỏ đi mày vô sai đi, anh có coi kìa. Coi giờ có vô tao báo. Sàn lên. Mu nè. Mỹ Huyền 999 nha, sàn 2 lên này, thùng dài. Sao lại trừ 99 được ta? Biết nhỏ mà vô sai mà nhìn. Đừng có quê vô. Càng ép à. Còn một thằng mồm đấy. Mồm chết. Bỏ biết nhỏ đi. Hay rồi. Càng máu rồi. Càng luôn. Cú sàn luôn. Cú sàn Chạy chạy luôn. Lựu đạn nè, né đi. Má một máu rồi tí. Đồng ý. Má nó thấy kìa. Đâu phải. Ép khó. Sàn dưới sàn kia. Thằng ép. Đang một. Cuối bên phải. Điều khiển A kìa. Nó ở bên trái rồi. Cuối bên chết rồi. Đẩy lên, nó smoke đẩy lên á. Rào. Má vậy mà. Huy đang xài chỗ gì đó ngon nhỉ? Tôi dùng full lens thôi. Rào một máu rào trái. Hàng rẻ tiền. Điều khiển A còn một nữa. Hoa luôn mày ơi, hết tham mày. Cho thằng kia nó về làm bơm. Xuống A đi, B mò rồi. Tình hình này thu ngược. Mình thấy bắn bên này là tù rồi đấy. Âm 3 mạng rồi. Một đen. Bắn sàn luôn rồi. Khó xuống ao quá. Cái sàn đi. Bắn cái sàn đủ rồi đi. Cầm lại đấm chết. Một gì mới trận đầu. Khói nè. Lộ hút xác vô nữa rồi thùng dài rào đó. Cái gỗ qua quăng nó bằng nhiều quá. Quá bình thường. Cái sàn đừng đi. Để qua cái sàn. Chạy thôi. Móc cổng này rồi. Lựu đạn nè, né đi. Cái đít bắn lại luôn. Rồi qua cái chân ép này, cái chân ép này.
Con phải. Nhắm này, Điều khiển A hai màu á. Điều khiển A hút tháo một. Má hai điều khiển A thì mày. Hai điều khiển A rồi bỏ đi sau đi. Hai điều Đã đặt bom ở khu B. quay lại rào à. Không được rồi. Cứ bê đi ông. Rào rào. Rào luôn. Ôi sao bỏ bê phải ông? Mù nè. Khói nè. anh kia cũng nhắm nó mồm rồi phát nổ. Bỏ xa rồi bắn mình nha. Và cổng đó, cái cổng ấy, cái cổng đẩy đó, bắn bị gắt đi. Rào trái à. Rào phải nữa. Khói nè. Nó đứng im bắn đéo trúng. Điều khiển nhắm rồi. Cái rào ấy. Ra là ra phụ ra. Đéo qua được đâu. Móc điều khiển mới được. Móc điều khiển nè. Phải sâu thôi. Ra chết nè. Ra chết kìa. Rồi Ali rồi. Cú B2 Ali rồi xuống đây. Cú B2 nha. Số 4 phải phô luôn. Số 4 phải phô. Lên điều khiển trời. Đặt bom ở A. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Điều khiển à. 60 xuống A kìa. Chết. Đấy, nó rùa thật. Cái nhỏ ép à. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Đéo anh chơi vậy. Anh em tay thật mạnh lên. Đây nha, anh giặc nha. Cú B. Anh giặc á. Nhỏ móc luôn được kìa. Đồ coi. Sấy đặt cái tâm xuống rồi phải lồ mày sấy xuống trời mày. Ali. Ủa bóc nhà nha. Nhập bom rồi. Bơm mà chạy về cứu bơm. Thằng Mon rào lần cuối. Sàn một nhà mình một. Rồi trên luôn. Không có đâu, cửa sàn với nhà mình. Kìa nhà mình một kìa. Trên cổng đi. Mày mất quả bom chán thế. Đéo móc điều khiển nào xuống được. Về cứu bơm là ngon rồi. Phải tôi sớm cơ. Tham để đâu. Khói nè. Rớt rồi. Nói rồi. Rào trái một. Chết. Khiển A. Thùng dài cơ. Vào điều khiển A. Con. Điều khiển à. Đào kìa, điều khiển một rồi. Xuống đi, nó bên phải tay. Điều khiển A một máu. Bỏ đi về đến B đi. Cối B1. Một phòng mày, một phòng cao A. Một điều khiển
B2 Điều khiển phải một à. không nhà hai Điều bạn khiển ơi. còn Trái 30. Ồ hơi coi. Thằng băng ca nó mò mày đụng má làm hai lần. Đến B đi. Má đéo chịu đi khỏi dầu máu. Đi nhỏ lắm rồi. Nhỏ kìa, nhỏ nhỏ. Ngay đầu. rồi chiếm được cái sai A rồi nè. Hai phòng. Không nghe ơi. Sao không biết rồi? Kê nhá, kê nhá. Kê. Đưa cho đi tao nè. Khói nè. Xuống móc đứa nhỏ một. Xuống móc đây, đồng đội móc A rồi. Xong một rồi. Đứa nhỏ một. Đâu kia rào. Một rào. Cần phải móc nhà nhá. Chầm cuối B, chầm cuối Rào B. rào rào. Lựu đạn nè, né đi. Chia ra mà thằng chốt bên kia. Bắn tăng xuống nha mà. Xuống hai. Mù nè. Cho bố tu hai bên xử lý với chạm mặt. Chịu luôn. Bắn bình tĩnh thôi. Là bốn Mẹ ở dưới A lợi thế với mẹ luôn. Chết hết cả hai bên kia. một cao bên. Cô nữa để ý mẹ. Xa ra, xa ra. Bắn nó em. Hay. Còn hai nữa, ra hai. Giữ đi, sàn ép rồi. Mỹ Yên 1, B hốt sát trừ 30, cứu Cà Mau trừ 30. Chết một chết. Cà Mau trừ 30. Vỡ mồm. Chết luôn. Khói nè. Ai đi rồi đấy? 50 được cái A. Em nào đây. Hai ca máu anh ơi. Xuống A lại một à. Khó thế. Khói nè. Móc 99 có chết. Trong B1. Trong B còn 3K. 3K trong B nha. Rồi 3K trong B. Xuống A luôn đi, xuống A luôn đi. Phòng văn súng. Được cái nào ai đó xích kỹ vào. Ai đi không? Ai lên rồi. Một trong B, một K. Lựu đạn nè, né đi. Coi móc sàn lại nè. Qua không? Của đội Lục má ngu ấy lục. Rào. Có ba kìa. Nói một lên. C rồi. Và bụng đấy. Điểm cái này nó chạy đường 52. Trời ơi, phải lồ. Là cái góc đéo chạy đường. Đít cái góc xuống của nó chứ không chạy đâu nữa. Đầu 52 máu không? Lật kéo, bị lật kéo. Lầu. Anh em bắn còn lấy vị trí thôi.
hai game chứ à, rồi má nào quay rồi 3-1 đâu, 2 tung. Đồ chết boy. Lên Đủ trời nó xuống mà má. bắn rồi, mày gấp gì đâu mà đi đấu ở cao A nó làm gì. Tính ra sàn coi móc rồi, ông kia lại nhảy rất là đi mày. Thằng lô chết boy lại chết thằng lô. Xuống đặt bom coi móc cho tao. Cái đầu mẹ mày đâu, tao đã bảo cái mồm rồi. Mày mày đủ má, mày mồm mày biết đủ má. Sao bọn này đặt thua hai round rồi. Nó bắn vào đầu ráng bắn luôn đủ má nó sẽ bắn qua cái thắt. Đây. Để lên snip tôi bắn. Đánh A sao á. Lên cho biết đi, ép lên cho biết nè. Lên cho biết nè thôi ơi. Ngang lên nè. Mu nè. Lô. Cúi A ra. Quá bình thường. Để vô kìa. Chết. Còn một. Má em. Nguyên 939. Người sân B1. Chặt Đức nha. Chưa thấy Tết đâu em ơi. Vẫn đang xa 1000 cây số đây. Thôi chắc sai rồi mà, đừng lên cam ít. Dòng cái gì đấy. Ta đi. Còn cái gì có thằng nằm B Lộn má máu rồi. chê. Khói nè. Đi móc biết luôn chết rồi. Đéo ai coi luôn à. Bê vô kìa. Dài. Trong sai giữa sai. Hai cầu cho mình nè, hai hồi sinh. Lựu đạn né đi. Mu nè. Không mù luôn này. Lên nhanh. Nhà B3 rồi. B4. Bay vô kìa. Còn một. Trong sai. B2. Đi từ B đi. Khói nè. Trong đây còn một. Dài kìa. Mu nè. Còn hai bên kìa. Lựu đạn né đi. Dưới B rồi. B1. Không biết không móc đâu. Chạy. Sai. Chạy bên phải trong dài. Lại chỉ 43. Tôi sơ ca được Chơi đó. game đi được. Trong B á, mày đừng mày bắn cái cửa nhỏ. Vô đừng có cửa chính ra này. Lại thua rồi anh ạ. Theo tôi nào. Sai, nó biết mà vị trí mày nó hết trơn rồi. Quăng mày luôn. Lên con mid Yumi rồi. Tôi lên cao B luôn rồi. Trong B Lên bỏ con mid trời. rồi. Vô. BJ. Ui A2 1. A phô này, A lên này.
A lên rồi nhá. Tôi nối rồi đấy. 2 trên 2. Chưa qua Một máu rồi. Qua rồi. nói ép thằng biết bắn trừ 28 mình trừ 28 nốt em ơi cặp ơi Cao A. Đứng. Đứng Đứng vào ra mà. thôi, dưới ta. Dưới thằng đứng vẫn thằng đứng. Thùng dài. sơ cắt tôi trên nó Nó giạt nhiều quá bắn đổi được mỗi mạng. B lên 5. Khói nè. Kìa nó nhắm kìa. Lựu đạn né đi. cầu mình một Công. cầu Nó đây. Bê ra này, bê đẩy này. Mẹ khó thế. Dài một máu hay sao á. Hồi trên nhà mình. Quá bình Hồi thường. trên nhà mình 1. Phải là cái tem này cho tăng cơ hết trơn rồi trời. Cam sai thôi. Rồi đi không đứng cái hèn nữa, đứng lại đây ai vô cửa bắn rồi. Qua pha. Đủ má. Đéo ai bắn mid luôn. thằng ở bên Khói nè. Mít nhà mình. Rồi nhà mình một. Vãi lìn mẹ. Không canh mít luôn. Người ta biết bắt đường nào cuốn thằng lên. Mẹ hấp B toàn bỏ không để nó lên. Quế A lên này. Bắn để nó ép như con vậy. Quế A còn đấy. B đủ má lợi thế chết mẹ. Để cầu QA còn 1 trừ 5 trừ 60 QA 2 Rồi A kìa. Cho A ơi. Cho A. mid. Hai nha bạn ơi. bên mà trừ 60 rồi Một cao rồi đó. Cao chết một này, cao chết một. Cao còn thằng này cao luôn. Cao A. Quy về giết. Nối A chết. Quy về giết. Cao A. Mu nè. Khói nè. Nhà B2 ra không biết được. Lựu đạn né đi. Không biết được kìa. 50 bắn biết 50. Nó đi bóng mít. Bê rồi. Vãi chửa. B2, B3. Móc về hồ trên mình. Chiếu không B đi. Đưa không B đi. Bắn 6 B đi. Thằng cao A nhắm rồi. Chịu 30. Ủa mày chiếm không B. Chiếm nãy giờ đồ có từng. Ê phải lá. Em cây lồn như vậy. Thép ăn lồn à, địt mẹ mày đang thua đi. Đâu rồi.
trái kìa. Bên trái 1. Núp đi tôi spam cho. Khói nè. Con nhà nó Cú nhà bê nó. luôn, cú bê. 20 về cầu. Về cầu. Đi cầu hồi sinh gặp. Gặp. Rồi. 60. Trên 60 á, hồi sinh. Kiểu 30 nữa. Bắt hồi sinh. Đúng một máu nha. Lựu đạn né đi. Máu rồi. Đi về chết đi em. B4 cho nếm rồi. 2 B kìa. Yếu rồi, một máu rồi. Chết Xuống chết. Cà Mau trừ 53. Khói nè. Tây Con trừ 10. Đủ mát B2 11. Ali. B2. Cà Mau biết kìa, không biết. Lựu đạn nè, né đi. Con trừ 10. Mù nè. 2 B. Móc cuối B1. Thằng B hầm B luôn, lần cuối luôn. Chưa có đâu. Thoải mái. Nhìn lại con đi xuống đi. Hết rồi đấy. Con móc cuối A kìa. Tôi thấy nè. Mày một C Tây Con 1. một máu, một móc cuối A, một cao mid, một hồi sinh nó một xe còn đúng một máu. Kìa cuối A 70. Đi, sát. Chết. Một ít thôi. Ở giữa. Chỗ thằng này rất vô phải góc vào nó đâu. Góc. Từ đâu. Lắp cuối B nè. Hầm B phải yếu rồi. Một yếu một rồi, một rồi thằng đó một rồi. 1 mét. Cho tầm 1. Mít. Rồi trừ 30. Thằng đứng. Chết. 36 rồi, cao A. Cao. Thằng kia ở đâu á? Cao A trừ 23. 2 thằng mà. Đây. Kìa. Toàn hơn người chết thôi. Nó khô kìa. Chết. Móc. Mãi đéo vào cái đầu. Limit 1. Cà Mau. Chết rồi ha. Dài. B2 nè. I think is a definitive belief in God. or- John's question was, what I took from it, who's the most traditional religious here, not what your faith is, but Sal, do you find yourself to be very religious? That's a tough question. I don't like going to church. I really don't believe in church. I go through the traditions of it, like Christmas on Christmas Eve and whatnot. But I think religion is just your own personal communication and relationship with God. That's what I think religion is. Does your family go to church every Sunday? No.
no. But we did when we were younger. I used to go with my my Nonna Pizza. That's what we used to call her. So we used to go with her, and she had the saints, the Madonna with the dollar wrapped around it, and she would pray for that. And my mom has a huge picture of Jesus Christ over her bed with big wooden rosary beads hanging down over it. So we're religion. I guess my family's religious in that sense, but I'm not that deep into it. By the way, what Sal's talking about, my mother had them, my grandmother had them, religious statues, and you put, you tape money underneath them. And the only reason I bring that up is that goes back, you have to turn the statue over to put the money under. And that goes back to one of the greatest lines in the history of the show when Pat Cooper's yelling at his mother. And he said, Mom, you never turned over a statue in your life. That's what he's talking about. And I tell you, as a kid, being at my grandparents' house, I was, especially when the ice cream man came by, I was always tempted to take that money. But my grandmother, always told me, you take that money, something really bad's going to happen to you. You would get bad luck. So what's the difference between that and voodoo? Probably nothing. Voodoo is generally what? I could put a spell on you. Yeah, voodoo's more of an African religion. I think the Madonna with the money is an Italian thing. But you believe in God, right? Yeah, I believe in God. I believe there's something out there. I think there's something that we certainly need to identify with. I think we got here by some reason. I don't, there is. I think we all have a soul. I think there's somebody that we could communicate to. It's just there, and I think it's important to do that. John, where do you fall in terms of how religious would you say you are? Not very. I'm more traditionalist than religious, but religious enough to go through the the exercises, whatever else, of being a Long Island Jew. My friend used to call it a revolving door Jew. Yes, because you go in for those 2 holidays. Well, I don't even go in for the holidays anymore because I felt a little hypocritical about it. But now, setting an example for my kids and all that stuff, I still do. Wait, that's interesting. Why, if it's not important to you, do you feel it's important to set an example for your kids to do it? I set the example to my kids that if you don't believe in it and you go, that's disingenuous. You're better off going when you feel like you need to be there. My wife feels that you should go. Oh, wait. So you're saying you don't go to show your kids? I didn't go before, but now I go. But wait, but you're saying that you should go if you believe in it. Right. But how's that setting the example for your kids if you don't believe it? Because I made the point for a number of years. Oh, so then, now you and then we all talked about it, and they said it would mean a lot. We if just you like came, your company. Okay. And I said, okay, I'll go. Okay. And complain about it the whole time, which is what a lot of Jews do, actually. Right, the Catholics too. Don't worry. worry. Yeah, we do, big time. On Thursday's wrap-up show, we were talking a lot about Robin and her laughing at Howard when Howard talked about getting in touch with the weatherman. And then we moved on to Mad Dog Russo, but I saw Howard pop up on the screen, and he wanted to clarify why he got in touch with that weatherman and just didn't understand why Robin was laughing at him. So naturally, we talked to Howard, we gave our own opinions, and here's how it all went. Hey guys, thanks for taking my call. Go Blue, John. Go Blue. It really came across on the radio that Howard was pissed off at Robin when she just started laughing, but I cannot blame Robin because I just thought it was really cumbersome the way that Howard was explaining that he had basically his own personal weatherman tweeting to him, and it was hilarious. I was laughing along with Robin, and just it seemed like the weatherman was like maybe wanted to have some kind of contact with Howard and Beth that he had this inside track that he was giving inside information, which was all known to publicly anyways. But it was really funny, and I think like Howard said, after he put in perspective with Mike, met with Mad Dog and Mike, and so that it should be water on the bridge and not taken with a grain of salt. I think the thing that pushed it over the edge wasn't Robin's initial laughing. It was her continued laughing. Uncontrollable laughing. And later uncontrollable laughing. And then you heard Howard's voice turn and explain, what was going on with the weatherman there. I also thought it was interesting. It's one of the handful of times I can remember tension like that between Robin and Howard, at least that I was aware of it. First of all, Robin has a personal captain, so I don't know why she's yelling at Howard for having a personal weatherman. But I also think, again, the way Howard told the story today makes a lot of sense. It was somebody that Beth followed on Twitter, so they became Twitter friends. In the age of Twitter, you become quote-unquote friendly with people a lot easier. Like, I became friendly with ESPN's Matthew Berry on Twitter,
and I sometimes email him for fantasy, news or updates or something. And I don't consider him my personal fantasy guru. I don't think Robin would laugh if I said, "Oh, I emailed this guy for fantasy stuff." So I don't know why it's so funny. No, actually, I think they were actually already friends. Right. And what Howard said, Yeah, they were friends before. He said, "Oh, hey, follow my Twitter. It's good for me to follow." If you were friends with a guy who was a weatherman and there was a big thing going on, you thought you might have you had to evacuate, as a for instance, and you might have information an hour early. Why wouldn't you take it? I've called the Yankees before because I have some friends that work over there, and they're always monitoring the weather for games. I can see Robin's point of view a little bit because it's a little bit like you're like, okay, come on, I know what you're saying on TV, but tell me the truth, like what's really going on, right? Like they're doing, but I can funny. see like that you really do like, okay, I'm specifically like right here, what do you think? I would ask, wouldn't you? Yes. Brian in Ohio, you're on the wrap-up show. Hey, guys. You guys just talked about exactly what I was going to say, but I just thought it was so ridiculous that, didn't you guys notice that Howard changed his story as Robin kept laughing? And it got from, we wanted to know what the weather was like, so we called the Sam Champion, and then it was, wait a minute, we didn't call him, he called us. It wasn't Sam Champion, but go ahead. Oh, I'm sorry. It's it was okay. Somebody else. I can't remember. John Bolaris. Anyway, but didn't you notice that it changed to, okay, we just ended up following him on Twitter, and that's how we found out? No, that's not what they said. He said the way the whole conversation started was this guy, was it Bolaris, John Bolaris? I guess he's friends with Beth and Howard, and he said to Beth, oh, can you follow me on Twitter? Like maybe he called her up, said, because I'm doing all these hurricane updates on it. Okay, I don't know. It just seemed like his story started changing the more uncomfortable he got, and that made for such great radio. I was dying. There's not one person in this room that if they weren't friends with a weatherman wouldn't call him for a little person. Like it makes total sense. I don't think it's crazy. And Benji, when you're saying like, tell me something that I should know, I don't think it's that. But what if a guy's not going to be on the air for 2 hours? Yeah. And if he's sitting in front of it right now and he goes, I'm going to go on the air in an hour. This is what I'm going to say, but I'm telling you early. So if you have to evacuate, here's a way to get out early. I think. Listen, it was the most fascinating thing. If you lived in the East Coast going on, it's interesting. It was an interesting Every thing to channel ask on TV had constant. You couldn't watch anything else but storm coverage. Yeah, but you don't know. So there's no reason. I got to tell you, some of those people I don't trust. They're lying. The weathermen are lying to you. No, I think in my mind, and I know I'm crazy for saying this, some weathermen are better than others, but they're probably all the same. And I also think, if I had a friend that was a weatherman and I called him, what I would be hoping to hear is, look, dude, the storm looks like it's going away. We're still hyping it up for the ratings, but don't worry so much about it. That's what I'm looking for. Here's my thinking. I think Sam Champion is very believable. The reason is he's been on the air for 20 years. If he sucked as a weatherman, they would have fired him already. So he must know what he's talking about. So and what I'm saying is ridiculous. So Dr. Frank Field was your guy. Absolutely. Yeah. Growing up, Dr. Frank Field was a legend. All right. Howard, is that you? Yeah, it's me. Hey, how you doing? All right. Hey, first of all, I'm calling in because I'm listening to the discussion about John Bolaris, the weatherman, and people are saying I changed my story. The story is very simple, and I want a chance to clarify this because I still think Robin's laughter was inappropriate. Here's what happened. We know John. John lives in our area. He knows where we live. We were being told to evacuate. I said to Beth, I think it's ridiculous. Based on the weather information I'm getting, I think we should stay where we are. Not going to move 3 cats and a dog. It's ridiculous. We're staying, and our neighbors are staying. So I told her that. She's friends with John and said that she was talking to John and said, oh, we're staying. He said, hey, can I speak to you guys about that because I want to tell you something. He called and said, or Beth called him, I don't remember which it was. But in any case, they had a discussion in front of me where they said, hey, Howard thinks we should stay. And he said, I really don't think that's a good idea. And here's why. Because of what the tides are going to be and this and that and the other thing, that it's going to be, crazy and there could be flooding and all of this. And so he advised us that my decision was not accurate, that it probably should leave. Now, what the fuck is so funny about that? I got to say, what you just said to me made total sense, and I'm not being a kiss ass. Yeah. Because we were agreeing with you. I'm not looking for a personal weather forecast. I made a decision to stay. He heard about it. I didn't tell him my decision. But he said, hey, I hear your decision. Look, I'm a professional weatherman, and I know the area because I live there. And I'm telling you, it could potentially be a lot worse than you're imagining. That makes sense. I think he's a friend who was concerned. I think Robin heard it as,
We talked to our own personal weatherman, and that's why we decided to do what we did. I think that's the way she heard I don't it. even really know John as a weatherman. In fact, he had to tell me what he did for a living. I'm not familiar with the local Philly market. And he, in fact, had said to Beth, why don't you follow me on Twitter? I'm doing all these hurricane reports. And so she's a friend, and she said, I'll follow him on Twitter. So I don't know. I mean, listen, why would that be funny? I think Robin laughed way too long. Yes. And I didn't understand it. I'm not angry with her. Would it be fair to say you were irritated? Hold on a second. Ronnie and I are about to die.